Giới thiệu về mô hình nuôi cua đồng trong bể xi măng hiệu quả kinh tế cao. Giới thiệu về loài cua đồng. Cua đồng, tên khoa học Somania Thurfusia sinensis, là một loại thủy sản nước ngọt phổ biến ở Việt Nam, đặc biệt ở các vùng đồng bằng, nông thôn. Cua đồng không chỉ là món ăn dân dã quen thuộc trong bữa cơm gia đình Việt mà còn mang giá trị dinh dưỡng cao, giàu protein, canxi và các vi chất tốt cho sức khỏe. Thịt cua có vị ngọt mặn, hơi tanh, thường được chế biến thành canh, chả hoặc riêu cua, rất được ưa chuộng. Trước đây, cua đồng sống tự nhiên rất nhiều ở đồng ruộng, ven sông, kênh rạch, đặc biệt vào mùa nắng nóng khi chúng bò lên mặt đất kiếm ăn. Tuy nhiên, do khai thác quá mức, ô nhiễm nguồn nước từ thuốc bảo vệ thực vật và môi trường sống bị thu hẹp, số lượng cua đồng tự nhiên ngày càng giảm. Điều này đã mở ra cơ hội cho mô hình nuôi cua đồng thương phẩm, trong đó mô hình nuôi trong bể xi măng là một phương pháp hiệu quả, dễ quản lý và mang lại kinh tế cao. Tập tính của cua đồng. Để nuôi cua đồng thành công, bà con cần hiểu rõ tập tính của chúng. Môi trường sống, cua đồng thích sống ở nước ngọt, độ pH từ 6,5 đến 8, nhiệt độ lý tưởng từ 25 đến 27 độ C. Chúng thường đào hang ở bờ đất hoặc trú ẩn dưới các vật thể như cây thủy sinh, bèo tây. Thói quen ăn uống. Là loài ăn tạp, cua đồng ăn được mùn bã hữu cơ, côn trùng nhỏ, giun, ốc, cá tạp, cám ngô, rau xanh và cả thức ăn công nghiệp. Chúng hoạt động kiếm ăn mạnh vào ban đêm và ít di chuyển ban ngày. Lột xác. Cua đồng lột xác nhiều lần trong đời để phát triển. Trong giai đoạn này cua thường yếu và dễ bị tấn công. Nếu không đồng lứa, cua khỏe có thể ăn thịt cua yếu đang lột xác. Sinh sản. Cua đồng sinh sản quanh năm, tập trung từ tháng 4 đến tháng 8. Một con cua cái có thể đẻ hàng trăm trứng, tạo điều kiện cho việc nhân giống. Hiểu rõ những đặc điểm này, bà con sẽ dễ dàng thiết kế bể nuôi và chăm sóc cua hiệu quả hơn. Bà con cũng cần lưu ý thêm về ưu và nhược điểm của việc nuôi cua đồng trong bể xi măng. Ưu điểm, nuôi cá trong ao xi măng có thể cung cấp môi trường ổn định, thuận tiện cho việc quản lý và kiểm soát chất lượng nước, phù hợp với nuôi quy mô lớn. Ngoài ra, bể xi măng có thể được tái sử dụng, giúp giảm chi phí chăn nuôi. Nhược điểm, nuôi cua trong ao xi măng có thể thiếu sự đa dạng sinh học như trong môi trường tự nhiên, điều này có thể ảnh hưởng nhất định đến sự tăng trưởng và phát triển của cua. Ngoài ra, nuôi cá trong ao xi măng đòi hỏi đầu tư nhiều hơn về công nghệ và thiết bị. Mách nhỏ với bà con một số mẹo có thể áp dụng, bà con có thể kê thêm gạch tạo các đảo nhỏ cho cua bò lên phơi nắng hoặc thư giãn. Ngoài ra, bà con cũng có thể rải đá và cát mịn dưới đáy hồ để trồng các loại cây thủy sinh trong bể nước tạo môi trường sống tốt cho cua. Mô hình các bước nuôi cua đồng trong bể xi măng hiệu quả nhất. Nuôi cua đồng trong bể xi măng là mô hình tiên tiến, phù hợp với hộ gia đình có diện tích nhỏ, không cần ao ruộng lớn. Phương pháp này giúp bà con dễ dàng kiểm soát môi trường, quản lý giống và thu hoạch, đồng thời đạt năng suất cao hơn so với nuôi tự nhiên. Dưới đây là các bước cơ bản. Bước 1. Chuẩn bị bể xi măng. Xây bể phù hợp với điều kiện kinh tế và số lượng cua định nuôi. Bước 2. Xử lý bể trước khi thả giống. Loại bỏ mùi xi măng và khử trùng bể. Bước 3. Lựa chọn và thả giống. Chọn cua giống khỏe mạnh, đồng đều, thả đúng thời điểm và mật độ. Bước 4. Quản lý chăm sóc. Cung cấp thức ăn, thay nước, theo dõi sức khỏe cua. Bước 5. Thu hoạch. Thu hoạch khi cua đạt kích thước thương phẩm. Quy trình kỹ thuật chi tiết. 1. Chuẩn bị bể xi măng. Kích thước bể tùy vào quy mô, bể thường có diện tích từ 20 đến 50 m², cao 1 đến 1,2 m. Đáy bể thiết kế dốc nhẹ về một phía để dễ thoát nước, có ống nhựa, đường kính 5 đến 10 cm và van khóa ở phần trũng nhất. Che chắn, dùng lưới lan hoặc tấm bạt che phía trên bể để giảm ánh nắng trực tiếp, giữ nhiệt độ ổn định từ 25 đến 27 độ C. Xử lý bể mới. Với bể mới xây, ngâm nước đầy trong 5 đến 7 ngày, thả vài cây chuối chặt nhỏ vào để khử mùi xi măng. Sau đó, xả nước, dùng vòi xịt sạch cặn, rồi khử trùng bằng thuốc tím, liều lượng 1 đến 2 gram trên 1 mét khối nước hoặc chlorine trước khi sử dụng. 2. Lựa chọn và thả giống. Chọn giống, mua cua giống từ trại uy tín, kích thước 1,2 đến 1,4 cm hoặc 350 đến 400 con trên 1 kg, khỏe mạnh, vỏ sáng bóng, đủ chân càng, đồng lứa để tránh ăn lẫn nhau khi lột xác. Thời điểm thả, từ tháng 2 đến tháng 4, khi thời tiết ấm áp, thả vào sáng sớm hoặc chiều mát. Mật độ thả, 20 đến 30 con trên 1 m², tương đương 400 đến 600 con cho bể 20 m². Nếu thả dày hơn, 40 đến 50 con trên 1 m², cần quản lý thức ăn và nước tốt hơn để tránh cạnh tranh. 3. Quản lý chăm sóc. Thức ăn. Cua ăn 2 lần trên một ngày, sáng lúc 6 giờ, tối lúc 18 giờ, lượng thức ăn bằng 5 đến 7% trọng lượng cơ thể. Thức ăn gồm cám ngô nấu chín, rau xanh, bèo, muống, cá tạp,
ốc nhỏ hoặc thức ăn công nghiệp dành cho cua. Lưu ý, không để thức ăn thừa ôi thiêu trong bể. Thay nước. Tháng đầu, thay 5 ngày trên một lần, thay 30 đến 50% nước. Từ tháng thứ 2, thay 2 ngày trên một lần, thay 50 đến 70% nước vào buổi trưa khi cua ẩn trong hang. Dùng nước giếng khoan hoặc nước sông sạch, pH 6,5 đến 8, không chứa chất tẩy rửa. Tạo môi trường sống, xếp gạch, ống tre hoặc thả bèo tây chiếm 1/3 diện tích bể để cua trú ẩn khi lột xác. 4. Phòng ngừa bệnh. Kiểm tra sức khỏe, theo dõi cua hàng ngày, loại bỏ cua chết hoặc yếu ngay lập tức. Phòng bệnh, bổ sung vitamin C và khoáng chất 1 đến 2 gram trên 1 kg thức ăn mỗi tuần. Dùng chế phẩm sinh học, ví dụ VBO, để phân hủy chất thải, giảm mùi hôi, ổn định pH. Bệnh thường gặp. Bệnh ký sinh trùng do nước bẩn, xử lý bằng cách thay nước sạch và dùng thuốc tím 1 gram trên 1 mét khối. Bệnh đen mang do thiếu oxy, khắc phục bằng cách sục khí hoặc tăng lưu thông nước. 5. Thu hoạch. Thời gian, sau 9 đến 10 tháng, khi cua đạt kích thước 50 đến 55 con trên 1 kg. Cách thu hoạch, dùng lưới kéo hoặc tay bắt vào sáng sớm hoặc chiều mát, chọn cua chắc, khỏe để bán. Năng suất, với bể 20 m2, thả 500 con, tỷ lệ sống 80%, thu được khoảng 7 đến 8 kg cua thương phẩm. Bí quyết thành công. Để mô hình nuôi cua đồng trong bể xi măng đạt hiệu quả tối ưu, bà con cần chú ý các yếu tố sau. 1. Điều kiện ao nuôi, bể xi măng. Nước phải sạch, không nhiễm hóa chất, độ pH 6,5 đến 8, nhiệt độ 25 đến 27 độ C. Nếu nước máy không đảm bảo, nên dùng nước giếng khoan. Bể cần có hệ thống cấp thoát nước linh hoạt, tránh ngập úng hoặc khô cạn. 2. Cấy ghép cây thủy sinh. Thả bèo tây hoặc rau muống 1/3 diện tích bể để tạo bóng mát, cung cấp oxy và làm nơi trú ẩn. Không thả quá dày để tránh giảm lưu thông nước. Xếp thêm gạch lỗ hoặc ống tre dài 20 đến 30 cm dọc bờ bể, mỗi mét vuông đặt 3 đến 5 ống, giúp cua đào hang tự nhiên. 3. Mật độ thả giống. Mật độ 20 đến 30 con trên 1 mét vuông là lý tưởng cho bể nhỏ. Nếu thả dày hơn, cần tăng tần suất thay nước và lượng thức ăn để cua không cạnh tranh. Chọn cua đồng lứa, tránh thả lẫn cua lớn nhỏ khác nhau. 4. Quản lý thức ăn. Cho ăn đúng giờ, đủ lượng, ưu tiên thức ăn tươi như cá, ốc để cua mau lớn. Dọn thức ăn thừa sau 2 đến 3 giờ để tránh ô nhiễm nước. 5. Quản lý chất lượng nước. Thay nước định kỳ, giữ độ sâu 7 đến 10 cm ở phần trũng nhất của bể. Dùng chế phẩm sinh học 1 đến 2 lít trên 20 mét khối nước mỗi tháng để giảm khí độc NH3, H2S và ổn định pH. 6. Phòng ngừa bệnh. Vệ sinh bể kỹ sau mỗi vụ nuôi, xả nước, cỏ rửa, phơi khô 3 đến 5 ngày, rồi bón vôi 7 đến 10 kg trên 100 m2. Tránh dùng hóa chất mạnh, ưu tiên phương pháp sinh học để giữ môi trường an toàn. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao. 1. Mô hình của anh Vũ Sĩ Linh, Tuyên Quang. Quy mô 10 bể xi măng, mỗi bể 20 m2, thả 500 con trên một bể. Năng suất, suất 50 kg cua trên một ngày, hơn 1 tấn trên một tháng. Thu nhập, từ bán cua giống 150.000 đồng trên 1 kg, cua thịt 120.000 đồng trên 1 kg, lãi 30 đến 40 triệu đồng trên một tháng. Bí quyết, lấy nước từ núi, giảm tỷ lệ chết, kết hợp bán giống và cua thịt. 2. Mô hình của ông Nguyễn Văn Lộng, Bắc Ninh. Quy mô, 3 bể xi măng kết hợp ao đất 1 hectare. Năng suất, thu 1,5 đến 2 tấn cua trên một vụ, 9 tháng. Thu nhập, lãi 50 đến 70 triệu đồng trên một vụ, kết hợp nuôi trạch, ốc. Bí quyết, tự nhân giống, tận dụng thức ăn tự nhiên, cải tạo bể kỹ lưỡng. 3. Mô hình Hà Tĩnh, nuôi giống. Quy mô, bể 50 m2, thả 200 đến 250 con giống bố mẹ, tỷ lệ 3 đực trên 7 cái. Năng suất, cua con đạt 500 đến 1.000 con trên 1 kg, bán giống cho bà con. Thu nhập, doanh thu 20 đến 30 triệu đồng trên một vụ giống. Bí quyết, hệ thống phun nước, quản lý nước sạch, cung cấp giá thể cho cua bám. Nuôi cua đồng trong bể xi măng không chỉ là giải pháp thay thế nguồn cua tự nhiên đang cạn kiệt mà còn là mô hình kinh tế hiệu quả cho bà con. Với chi phí đầu tư ban đầu khoảng 5 đến 10 triệu đồng, xây bể, mua giống, sau 9 đến 10 tháng, bà con có thể thu lãi hàng chục triệu đồng mỗi vụ. Quan trọng là nắm vững kỹ thuật, quản lý tốt môi trường và kiên nhẫn theo dõi. Hy vọng bài viết này sẽ giúp bà con tự tin áp dụng và thành công với mô hình nuôi cua đồng, mang lại nguồn thu nhập ổn định và bền vững. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like,
share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.